Máy cắt gỗ như dùng pin luôn anh ạ, hai pin 18V, kết nối máy hút bụi. hút bụi kèm theo. Dạ không, cái này là hút bụi mua riêng anh. Máy là chỉ có máy không thôi, giá đỡ cũng mua riêng luôn. Cắt rất là đẹp, do là nó có đi với lưỡi Africut, mặt cắt nhanh đẹp. Cái này là cắt gỗ thì độ cứng của gỗ là loại gỗ gì là Gỗ nào cũng cắt được anh. lim nhất chơi hết. Dạ được. Tại gỗ mà để demo cho khách hàng thì em không có mua những loại gỗ đó được. Dùng trong các cái kệ mà đội làm xưởng mộc mà đóng các chặn bát em biết là chưa hết anh nhỉ? Vâng, được hết. Nó có phần hút đấy này luôn phải? Dạ, có hút bụi. Hút bụi luôn. Rồi, được rồi.